Bên cạnh đẹp trai. Chào mọi người, Nga đang ở La Défense. Đây là một cổng rất là bự. Đó, bây giờ tụi Nga đang chuẩn bị đợi máy bay. Đây là một cái nơi rất là lớn, xin máy bay nó sẽ bay dọc đây. Ở trước bên kia là Arc de Triomphe. Đây là những gì người ta làm ở phía đó. Feelings come out. I wish I could say that I figured it out. My head in the cloud. I'm feeling down. Now that I'm gone, I can figure this out. And little time's gonna take a while. Lost and found, that's what we are. City lights and plastic cars. Tiny people, giant stars. Ở dưới đây người ta đang chích vaccine rồi mọi người. Đây là nơi chích vaccine mà không cần đặt hẹn trước ở Paris. Đông quá mọi người ơi. Rồi mình đi shopping một tí. Ở đây có hàng cà phê decor xinh nghe chưa? Sephora thui. Cái nào ở opera này. Bây giờ tụi mình sẽ đi ăn phở. Phở 14. Lúc nào ở đây cũng đông đúc hết trơn hả? Bây giờ còn được ăn ở bên ngoài nữa, xinh đó. Nga đang ở Royal Palace. Bạn bên cạnh đẹp trai kìa. Ngồi đây cho nước nó tạt vô mặt. Biết có bạn nào mê Emily in Paris không? Thì những cái ghế như vậy là nơi mà Emily gặp Mindy. Đó, đây là khu vườn ở đằng sau. Đằng sau hay đằng trước ta? Đằng sau hay đằng trước Royal Palace ta? Đây là khu vườn ở phía bên trong của Royal Palace ở Paris. Đây là cái con đường mà tất cả các cặp đôi sẽ đến đây để chụp hình cưới. Chỗ này người ta cũng chụp tạp chí rất là nhiều nữa. Bình thường mọi người chụp hình ở đây là Vogue Paris, người ta chụp hình rất là đẹp, nhưng mà khi mà chụp bình thường người cảm thấy không biết tạo dáng và chụp như thế nào thì mới đẹp được ấy. Với lại các tạp chí nó chụp thì sẽ không có người ở đây, còn chỗ này bình thường lúc nào cũng đông như thế này nè, cho nên chụp luôn luôn vướng người và cảm thấy hơi kỳ. Nga cũng không biết nữa, chắc là do con mắt nghệ thuật, con mắt chụp hình của Nga nó không có tốt như mọi người. Lo Linh nè. Đợt này đi Paris có Linh á, cho nên Nga toàn đi những cái địa điểm rất là tourist, rất là du lịch. Nữa sẽ đi shopping tí, uống trà sữa. Rồi buổi tối nay mình sẽ đi xem pháo bông. Ở dưới quá trời người luôn. Đông vui quá nhưng mà sợ Covid quá, chạy thôi. Giờ tụi mình sẽ đi ra Place Vendôme ở chỗ kia. Không biết đây là tiệm bánh sang chảnh gì mà nhiều người đứng xem quá. Không, nhiều người đứng mua, nghe đứng xem. Mua cái sen này đẹp quá. Chỗ Chopin là ngày xưa có diễn viên người ta quay phim đi shopping, phim Midnight in Paris. Đây là Place Vendôme.
Ô, khu này bây giờ còn có Coco nữa. Người con gái Malaysia nhân ngó đã đóng cửa, không cho cô ấy đi vô. Phía này nó không có mở cửa được, mà tụi Nga sẽ đợi cho các bạn ở trong đi ra, đẩy cửa ra bên này, thế là tụi mình sẽ đi vô. Lần này quay lại là không cần phải đi xa để kiếm laser rồi, mà ngay đây luôn. Vô được rồi. Linh nó múa may. Đóng cửa hả? Tất cả mọi thứ ở trong đây hôm nay đều đóng cửa. Trong đây có những cái quán là Little Show, Japanese, dễ thương. Có thrift store nữa nè. Mấy cái bảng hiệu này nhìn thật là vintage. Jisoo. Rồi Blackpink múa. Sẽ ra uống Coco. Uống cái nào? Quay lại cái rooftop này rồi. Lần trước Nga lên thì cái đỉnh của cái vòm này nó đang sửa, nó chia lại, nó đang mở ra rồi. Có chữ Thai môn âm nữa. Cảnh quen thuộc, lần nào về Paris cũng lên đây xem. Cái đang xem pháo bông. 내가 와 있지 왜 이렇게 좀 놀아